đây chính là cổng tam quan. Cổng chính là hình cho vua đi. Cổng bên trái thì dành thường thường cái buổi tối nó hàng ngàn con chim là chị cho cái chữ này là thiện chí bảo, nghĩa là mình lấy thiện làm gốc. Rồi tới Tuyết ơi, bây giờ cũng tới rồi. Cái cửa này giống cửa nhà đó anh. Nhà anh Nam. Nhà anh Nam. Nam trước. Anh Mạnh, Kỳ tới rồi thôi, ra mở cửa giùm mình tìm cái chuông không có. Bạn lớn. Dạ. Dạ. Chào. Và sau đây chúng ta sẽ cùng ghé thăm nhà của anh Vũ Hữu Mạnh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ đầu tư xây dựng Mạnh Hải. Anh Mạnh là một nghệ nhân làm mộc có niềm đam mê bất tận với văn hóa Nhật Bản. Và những ai đã theo dõi tập trước thì bây giờ chúng ta có thêm một thông tin nữa. Đó chính là anh Mạnh là nghệ nhân trực tiếp thi công phòng trà gỗ tại nhà anh Nam, nơi mà chúng ta đã cùng nhau tham quan một hồ cá coi rất đẹp giữa lòng Sài Gòn. Hồi nãy giờ tìm cái chuông quá trời luôn. Đây, cái chuông đây. Cái chuông dây mà anh. Cái này là cái dây nhưng trong nó có một cái chuông cổ. Đấy, hồi xưa thì mình các vị là làm theo cái chuông điện như nhà mình. Đúng rồi, nãy giờ em kiếm cái chuông điện đó. Thì nó theo cái phong cách xưa là mình muốn làm cái chuông này. Nếu các vị đến là các vị cứ gõ chuông 1, 2, 3. Bỏ tay luôn. Em có thể em gõ 3 hoặc em gõ 5. 3 hả? Đó. 2, 3 là cửa nhà đúng không? Dạ. Gõ cửa phải kéo chuông kéo từ từ. Dạ. Có những người ta ở đây có những người cái tính cách người ta nóng tính, người ta quen nhưng có những người quen. Vậy là em là Tuyết không tính. Cái chuông này nó còn đo được tính cách của người khách, đúng không? Bây giờ quay lại nãy tại vì nói sơ với lại Tuyết là người rất là mê văn hóa phương Đông và văn hóa cổ truyền của người Việt và các quốc gia khác, nên em có thấy cái cổng này lạ quá lần đầu tiên, nên mình nói đây chính là cổng tam quan, gồm có 3 cửa. Và đây là sao thể hiện chủ nhân là một người luôn luôn có lòng từ bi và nghĩ tới Phật pháp rất là lớn. Và 3 cổng này nó tượng trưng cho không quan, hữu quan và trung quan. Không quan có nghĩa là cái vô thường của cuộc đời này, cái hữu quan có nghĩa là cái có, là cái sắc, là cái mình nhìn thấy. Còn cái trung quan có nghĩa là cái sự trung gian hài hòa giữa cái không và có, giống như là không tức thị sắc, sắc tức thị không. Thì ở đây cái cổng này nó hoàn toàn là những cái mái mà nó nhọn như thế này, quái công như thế này, nó thuộc khí hỏa, tượng trưng cho sự ấm áp, sự hạnh phúc. Và gia chủ luôn luôn muốn rằng sao đặt gia đình mình là trên hết. Bên cạnh đó thời xưa thì cái cổng này dành cho vua quan. Ví dụ như cổng chính thì dành cho cổng chính là dành cho vua đi, cổng bên trái thì dành cho quan võ, còn cổng bên phải thì dành cho quan văn, tượng trưng cho quyền lực, sức mạnh, tượng trưng cho một vị thế trong xã hội này. Và không lầm thì anh chính là một chuyên gia làm nhà gỗ lớn nhất Việt Nam. Thì do đó là sao anh khẳng định được tên tuổi mình qua cái không gian nhà của mình. Và bây giờ quan trọng nhất anh phải dẫn vô nhà ấy, đúng không? Đúng không? Anh mời anh đi trước. Nhà của anh Mạnh nằm ở hướng Tây Bắc 1 với hơn 10 không gian khác nhau, diện tích khoảng 750 m², bao gồm sân vườn, gara, ban trai ngoài trời và các khu vực khác. Nhà của anh Mạnh về cơ bản là kiến trúc truyền thống miền Bắc Việt Nam kết hợp với kiến trúc truyền thống Nhật Bản và được thể hiện rõ nét nhất ở phần mái nhà của ngôi nhà. 3 gian ứng với mái cao, 2 trái ứng với mái thấp là những yếu tố tương đồng với kiểu mái truyền thống miền Bắc và kiểu mái Irimoya trong kiến trúc truyền thống Nhật Bản. Và nhà của anh Mạnh còn sử dụng kết cấu đấu củng. Một trong những công trình sử dụng kết cấu này được rất nhiều người biết đến, đó chính là Tự Cấm Thành. Kết cấu đỡ mái này cực kỳ kiên cố, đặc trưng là các khối gỗ, đấu và các tay đà, củng chồng lên bằng liên kết mộng, tạo thành một khối thống nhất. Đấu củng được chứng minh có khả năng chống chịu động đất lên đến 10.1 độ Richter. Vì điều này nên ta thấy đấu củng xuất hiện rất nhiều ở kiến trúc truyền thống Nhật Bản. Và nhà của anh Mạnh còn sử dụng một hệ bao che, đó là ngói âm dương.
cùng với những thiết kế đặc biệt nằm ở đỉnh và sườn mái của ngôi nhà. Đỉnh và sườn mái tạo hình công vuốt hai đầu, đặc trưng ở chùa truyền thống Nhật Bản. Diềm bên ngoài có họa tiết chữ thọ. Ở đây chim hót quá trời, mình nuôi chim ở phần sau này sao anh? Không, nhưng chim tự nhiên đấy. Wow. Thường thường cái buổi tối nó hàng ngàn con chim. Hàng ngàn con chim hả? Buổi sáng thì nó khoảng 4 giờ nó hót nhiều lắm. Các bạn biết không, đây là một cái người ta gọi là đức lành chim đậu. Bởi vì con chim á, nó sẽ nhận được các năng lượng tích cực ở ngôi nhà này và tự nhiên nó đến hoàn toàn tự nhiên. Ở đây có thiết kế cái chỗ này nữa. Chỗ này thường đấy là anh nói. Thật ra sao nè, nói cho Tuyết nghe, trong phong thủy á, là những chuyện rất là đơn giản thôi. Đây là chính là cái hàng hiên. Bởi vì cái ở bên ngoài á là nhiệt độ nó khác và bên trong nhà nhiệt độ khác. Do đó tại sao khi mà người ta hay bị sốc nắng bởi bước thẳng vô nhà luôn. Bởi vì sao? Nhiệt độ nó khác làm người ta bị đột quỵ, người ta mệt mỏi. Và người xưa rất là hay, và chủ nhân ngôi nhà này thiết kế rất là đặc biệt là có cái chỗ dần. Có nghĩa là chúng ta ngồi ở đây, ngồi nghỉ ở đây chút xíu cho cái năng lượng bên ngoài bên trong nó hài hòa với nhau. Có thể có ngày xưa là ta có bình trà ở đây nè, chúng ta uống nè. Hay quá. Em rất thấy là mấy thiết kế hay có mấy cái bậc, vậy không biết nó có cái bậc này cái hiệu quả gì không anh? Cái bậc này rất là đặc biệt, bởi vì sao? Người ta nói là sát khí thì đi thẳng, sinh khí thì đi cong. Và đặc biệt cái bậc này để cho chậm lại một nhịp. Ví dụ một người khách muốn vào nhà một gia chủ phải tôn trọng gia chủ đó. Và cái bậc này để chúng ta đi từ từ, chúng ta tới đây chúng ta phải bước qua và chúng ta hơi cúi đầu xuống xíu để sự tôn trọng người chủ nhân ngôi nhà này. Ở đây hình ảnh hình như là cái này á, cái biểu tượng cho là cái này là cái chữ thọ đỉnh này. Đó. Đấy, còn những cái hoa văn này á, nó biểu tượng cho 9 con rồng này. 9 con rồng á. Đó. Cửu long. Cửu long. Nhưng mà nó làm cái hoa tiết theo một cái lối kiến trúc sư á. Đời Lê. Đó, anh nhìn đây là cái đỉnh này. Đây là cái đế này. Đó. Đấy, cái trung tâm nghĩa là cái hoa sen. Hoa sen cũng là một cái con rồng. Đó. Nghĩa là Cửu long. Đó. Cái này rất là đặc biệt. Mình làm theo cái lối xưa cái kiến trúc này rất là hay, rất tinh tế. Em biết tại sao mà nó không phải là 8 rồng, 7 rồng hay là 6 rồng mà phải 9 rồng. Bởi vì trong tiên thiên bát quái hoặc là hậu thiên bát quái, trong hậu thiên bát quái thì số 9 chính là cung ly khí hỏa, mà số 9 còn là thái dương. Hỏa tượng trưng cho tinh thần, tượng trưng cho tôn giáo, tượng sự ấm áp và tượng trưng sự lan tỏa. Giống máy ngoài kia. Đúng rồi. Và ở đây có cái đỉnh. Cái đỉnh là sao? Trong quẻ dịch có quẻ hỏa phong đỉnh, luyện dược thành đăng chi tượng, là cái tượng rèn luyện mọi người học hành, thi cử, đỗ đạt. Và em thấy rất là đặc biệt không? Em sẽ nhìn thấy sao? Ở đây nó có 1 cửa, 2 cửa, 3 cửa vào. Đúng rồi, nó tượng trưng cho thiết tam tài, thiên địa nhân. Một cái tượng cho trời, một cái tượng trưng cho đất và tượng trưng cho con người. Mà đặc biệt trong cái cửa này nó có 1 cánh, 2 cánh, 3 cánh, 4 cánh. Nó tượng trưng xuân, hạ, thu, đông, thành, trụ, hoại, không. Và con người ta cũng vậy, khi mà đến đây đời con người thì chúng ta sẽ trải nghiệm qua từng giai đoạn cuộc đời mình. Có tốt, có xấu, có lên, có thăng, có trầm. Nên do đó là sao? Mình sẽ thấy an yên khi vào ngôi nhà này. Chữ trên này là nghĩa là gì? Cái này là thiện chí bảo. Cái này là theo cái xưa nói là lấy thiện. Còn ở đây mình có giải thích có một bên ấy là nó tượng trưng cho mọi việc là nhìn nhịn thì rất là động thanh thang. Còn bên là gọi là cái tâm mình tốt ấy, thì giống như để cái ruộng vườn cho con cháu. Một bên này là tâm tốt để ruộng cho con cháu. Còn một bên là mình nhường nhịn mọi thứ thì trời đất nó sẽ rộng thanh thang. Còn giữa thì là cũng cho cái chữ này là thiện chí bảo, nghĩa là mình lấy thiện làm gốc. Thật ra thiện này còn có nghĩa là sự từ bi, lòng từ bi. Bởi vì nguyên ngôi nhà này làm hoàn toàn bằng gỗ, mà bằng gỗ là mộc tượng trưng cho sự giáo dục, lòng từ bi. Và sự giáo dục được đặt lên trong ngôi nhà này rất là lớn. Qua hình ảnh là cái đỉnh và 9 con rồng xung quanh. Đây là thọ đỉnh, 9 con rồng.
Rồi bây giờ mình đi vô đi. Em thấy không, đi vô mình phải đầu tiên mình bước qua đúng không? Chúng ta phải cố xuống là sự tôn trọng, kính trọng người chủ nhà này. Nhà mát lắm luôn á. Em thấy anh Mạnh đúng tinh tế luôn, tại vì em là lúc nãy em với thầy Kỳ là đang đi ăn. Đang đi ăn ở cái quán Nhật á, thì đợt trước là anh Kỳ có dẫn em đến nhà của anh Nam, thì anh Nam có làm một cái vườn Nhật. Thì ở đó có một cái phòng trà rất là đẹp, là hôm đó em rất là xúc động luôn. Là tại vì em rất là thích văn hóa Nhật, thì anh Kỳ mới rủ em đi ăn nhà hàng Nhật. Thì trong lúc ăn thì anh Kỳ có hỏi em có nhớ cái phòng trà đó không, thì em mới rất là bất ngờ và em được biết là anh là người thi công phòng trà đó. Nên là hôm nay anh Kỳ dẫn em đi qua đây luôn để biết anh. Em thấy rất là tinh tế luôn. Vậy là mình là chắc chắn mình là một người nghiên cứu rất kỹ về văn hóa Nhật Bản, hoặc là mình có một cái niềm yêu thích nhất định thì mình mới có thể làm những cái chi tiết gỗ mà nó chi tiết và nó tinh xảo như vậy được. Thực ra thì cái thứ nhất phải nói là đến lòng đam mê. Con người phải đam mê. Thì mình rất là yêu thích cái kiến trúc của Nhật, văn hóa của Nhật. Bởi vậy mình cũng tìm hiểu để mình làm những cái tác phẩm như vậy. Thì thực ra thì cái kiến trúc nhà anh Lam là kiến trúc cái phòng trà theo kiến trúc Nhật. Đúng. Thì được một cái kỹ sư người Nhật, người ta thiết kế. Thì mình cũng rất là may mắn là họ cũng tin tưởng mình thi công. Thì khi thi công xong á thì cái bác nghệ nhân bác nói là tôi chấm 9 điểm rưỡi. Trời ơi. Tại vì người Nhật người ta rất là kỹ tính. Đúng. Nhưng mà người ta bảo là lần đầu tiên mà anh làm cái tác phẩm này mà được 9 điểm rưỡi này chúng tôi rất là mừng. Thì trên báo của Nhật họ đã có cái hình của cái nhà đó rồi đấy. Wow. Hay quá. Như anh có nói em là cái anh kiến trúc sư là được là một trong 4 nghệ nhân vào tháng 6 năm 2016 được Nhật Hoàng phong tặng huân chương. Mà anh được 9 điểm rưỡi do chính cái người đấy chấm là anh quá tuyệt vời. Em thấy một điều rất là kỳ lạ không? Là nghĩa là đây là kiến trúc Nhật, nó có một cái chữ Hán tự, chữ Nhật, chữ nhân. Chữ nhân ha. Chắc chủ nhân nói sơ về cái đó. Thực ra tại sao nó có cái chữ nhân đó? Thì cái mái nhà tượng trưng cho là thiên, còn cái cột rồi cái hình dưới này thì là địa. Còn cái trung tâm thì là chữ nhân, là thiên địa nhân. Cái này nó có một cái ý nghĩa hồi xưa. Các bạn sẽ thấy rằng gia chủ đây rất là tinh tế khi thiết kế bàn thờ. Phật nhìn thẳng lên bên đường rộng lớn ở phía trước, và bàn thờ được thiết kế theo phong cách Nhật Bản nhưng không bỏ một chi tiết rất là quan trọng, đó chính là mái hình nhọn. Đây là mái hình nhọn tượng trưng cho khí hỏa, đó chính là tâm linh, là tinh thần. Nên do đó là sao? Khi vào đây nhà này các bạn sẽ cảm thấy ấm áp và được che chở, rất là dễ chịu khi tới ngôi nhà này. Cảm ơn anh Mạnh rất là nhiều đã tạo điều kiện cho chương trình Master Kỳ tới đây để thực hiện trong chương trình đột nhập nhà doanh nhân, để biết được rằng phong thủy trong ngôi nhà nó vi diệu như thế nào. Nó rất là đơn giản, mặc dù người ta nghĩ rất là nhiều khía cạnh khác ở phong thủy, để cho bạn học giả, bạn xem đài, xem chương trình một cách nhìn khác. Cảm ơn anh rất là nhiều. Dạ, anh cảm ơn. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi chương trình Master Kỳ, và hãy subscribe kênh này của chúng tôi để theo dõi những clip tiếp theo. Một lần nữa, thank you.